Lời nói đầu tiên, con chúc quý vị Phật tử được nhiều sức khỏe. Lời chào trân trọng nhất. Ca khúc đầu tiên xin mời quý vị cùng đến một bài sáng tác anh Ba Ngọc Sơn, ca khúc có tựa đề Sến.
cái gia đình mình ơi. À, những tình cảm quý vị Phật tử là dành cho con hôm nay. Và ngay sau đây xin mời quý vị Phật tử cùng đến một ca khúc mà sáng tác nhạc sĩ Bảo Hưng, nằm trong album 1 của con cũng mới vừa giờ phát hành, ca khúc có tựa đề Anh Hai Ngò Sa Đéc. Từ giờ nghe nhạc buồn quý vị hát bài này cho quý vị đỡ buồn ngủ chút xíu nha. Anh hai hát cải lương, đi đâu em thương thương, trong lòng rồi lại cảm thấy vấn vương. Đi về miền Tây ăn miền Anh, giọng ca hoài cổ mình mong manh. Anh có biết không, anh hai ngò ơi. Yeah. Anh hai hắn cãi lương, đi đâu em thương thương, trong lòng rồi lại cũng vẫn thương. Oh anh hai. Đi về miền Tây ăn miền Anh, giọng ca hoài cổ mình mong manh. Anh có biết không, anh hai ngò ơi. Cái anh hai ngò quên tôi miền xa đến, tuy có quê mùa nhưng anh nói hiền lương, nghèo tiền nhưng khá. Về miền Tây nhắc tên anh hai ngò, cái quyền lắp giò ai cũng mến thương. Anh hai đừng hát cái lương, tài dân kém chắn cô đào nào cũng thương. Anh hai nhỏ tiếng hiệt dương, người con có hiếu. Một dùng miền Tây nhắc anh hai ngò, nghe sao lòng thương nhớ. Tuy có quê mùa nhưng ăn nói hiền lương, nghèo tiền nhưng khá bạn trai. Cái anh hai xa đến thì từng hôm nay. Cái anh hai còn nghe sao mà dậy mến, rau cháo dừa cà quanh năm dây vô thương. Được lòng bao kẻ dân dương, cô ba cô chính thầm yêu anh đơn. Về miền Tây nhắc tên anh hai ngò, cái quyền cũng lắp nhỏ ai cũng mến thương. Anh hai đừng hát cái lương, ai dân kém chắn cô đào nào cũng thương. Anh hai nhỏ tiếng liệt dương, người con có hiếu. Mong dùng miền Tây nhắc anh hai ngò, nghe sao lòng thương nhớ. Cô Út bên nhà năm xa cách quê mình, Út ơi Út ơi ngày ngày dậy thăm em. Nhiều năm xa cách quê mình, Út ơi Út ơi hẹn ngày về thăm em. Anh hai hắn cãi lương, đi đâu em cũng thương thương, trong lòng rồi lại cũng vẫn thương. Anh hai đi về miền Tây anh cũng biết anh, trong ca lại còn một mong manh. Anh biết không, cảm ơn mấy con rất nhiều. Chúc quý vị Phật tử có một buổi tối xem ca nhạc hạnh phúc. Cảm ơn quý vị.